Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, và một lần nữa thay lời tâm chúc rể cùng cô dâu cũng như là hai gia đình cùng hai cô hương, cảm ơn toàn thể quý vị cũng như là các bác, cô chú, anh chị cùng toàn thể bạn bè, đồng chí, đồng nghiệp và bằng hữu thân thiết của tâm chúc rể Hòa Đình và cô dâu Cao Hồng đã trở về với một trường cưới của gia đình chúng tôi trong ngày trăm năm hạnh phúc của đôi bạn trẻ. Và nhân dịp đầu xuân năm mới, xin chúc toàn thể quý vị sức khỏe, hạnh phúc, an khang và thật nhiều thành công đến tất cả chúng ta. Kính thưa quý vị thân mến, để mỗi năm thì bắt đầu từ mùa xuân, mà tình yêu thì bắt đầu từ tuổi trẻ. Nếu mùa xuân mang đến sự sinh sôi và trôi tôm trong muôn vật, thì tình yêu lại mang đến cho con người ta cảm giác của sự thăng hoa khó thể diễn tả được. Tình cảm, tình yêu của đôi bạn trẻ Hòa Đình và Cao Hồng hôm nay đã thực sự cập đến bờ hạnh phúc. Và quý vị xung họp trở về đây đã để cùng chúc phúc cho hai bạn trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Vậy ngay sau đây xin mời quý vị chúng ta hãy cùng hướng về cổng hoa của hội trường cưới và cùng dành một tràng pháo vỗ tay thật nồng nhiệt thay cho tiếng pháo chúc mừng để chúng ta cùng chào đón tân chú rể, chào đón tân cô dâu và chào đón thiên thần bé nhỏ của ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời. Vâng, kính thưa quý vị, sau biết bao nhiêu khát khao, ước mơ sóng gió và chờ đợi, ngày hôm nay thành quả của chuyến tàu tình yêu của đôi bạn trẻ Cao Hồng và Lò Đinh đã được đền đáp bởi một thiên thần nhỏ bé. Và ngày vui hạnh phúc hôm nay, đôi bạn trẻ của chúng ta đang tiến lên sân khấu với thiên thần nhỏ bé rất là đáng yêu. Và trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, xin mời đôi vợ chồng trẻ nữa ạ. Xin mời thiên thần nhỏ bé của gia đình chúng ta cùng trở về sân khấu, xin mời. Vỗ tay thật lớn nào quý vị ơi. Một tràng vỗ tay nữa. Vỗ tay thật lớn nào. Vâng, tuyệt vời, quá tuyệt vời đâu quý vị. Vâng. Vâng, kính thưa quý vị, và sau biết bao nhiêu những ngày đợi tháng chờ và qua biết bao nhiêu sóng gió khát khao và chờ đợi, ngày hôm nay hai từ tình yêu đã mang về cho hai quê hương cũng như gia đình của chúng ta một mái nhà mới và một thiên thần bé nhỏ rất kháu khỉnh và dễ thương hiện diện trên sân khấu. Hạnh phúc giờ phút ở đây là đôi vợ chồng trẻ Lò Đình và Cà Hồng trong ngày trong năm hạnh phúc. Và xin quý vị một tràng vỗ tay thật lớn để chúng ta cùng chúc mừng đôi bạn trẻ nữa. Vâng, quá vui nữa, tuyệt vời nữa. Vâng, và trong ngày vui hạnh phúc hôm nay để cùng chúc phúc cho hai bạn, xin trân trọng kính mời ông bà nội và ông bà ngoại của thiên thần bé nhỏ sẽ cùng trở về với sân khấu tình yêu ạ. Xin mời. Vâng, xin mời ông bà nội và ông bà ngoại của thiên thần nhỏ bé sẽ cùng tiến về sân khấu để cùng chúc phúc cho hai bạn trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời. Vâng, xin mời bố mẹ của chú rể Lò Đình và bố mẹ của cô dâu Cao Hồng cùng tiến về sân khấu để cùng mời chung vui ra mắt toàn thể các viên bố họ hai nhà. Xin mời. Vâng, xin mời đại diện gia đình họ nhà gái và gia đình họ nhà trai cùng tiến về sân khấu ạ. Xin trân trọng kính mời. Hai gia đình sẽ cùng tiến về sân khấu để đến với đôi bạn trẻ trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Vâng, xin mời. Xin mời bố của chú rể sẽ tiến về sân khấu, xin trân trọng kính mời ạ. Thank you.
vâng, kính thưa quý vị thân mến, vậy là hiện diện đông đủ, đông đầy, trang trọng và trọn vẹn trên sân khấu hạnh phúc. Giờ phút này đây là tình thương gia kết giao của hai gia đình đến từ hai quê hương Trường Khương và Trường Sơ yêu dấu. Và trung tâm sân khấu là chú rể Lò Định sẽ diện cùng cô dâu Cà Hồng trong ngày vui hạnh phúc. Đại gia đình chúng tôi xin phép được ra mắt toàn thể quý vị bằng một tràng pháo tay thật lớn để chúng ta cùng chúc mừng nữa. Vâng, kính thưa quý vị, sau những tháng ngày thật dài tìm hiểu và yêu nhau, vượt qua rất nhiều những khó khăn và những cung bậc của tình cảm, thì ngày hôm nay đây, chuyến tàu tình yêu của đôi bạn trẻ đã mang về cho hai gia đình, hai quê hương với một thành quả rất là tuyệt vời, với một thiên thần bé nhỏ rất là dễ thương. Và trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, xin mời chú rể và cô dâu cùng hai gia đình sẽ cùng cúi chào ra mắt toàn thể hội trường trong ngày vui hạnh phúc nữa. Vâng, quý vị thân mến, và niềm vui hạnh phúc của những người làm cha làm mẹ đó là nuôi con ra trong suốt quãng đời, nuôi con khôn lớn thì chứng kiến con gái lớn khôn và dựng vợ gả chồng. Và trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, và niềm vui đó đã đến với song thân phụ mẫu trong ngày vui hạnh phúc của đứa bạn trẻ. Và trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, xin mời bố mẹ của chú rể sẽ cùng tiến đến và để cùng chúc phúc cũng như là trao quà cho hai bạn trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Đó là xin mời. Vâng ạ, à, xin mời bố mẹ của chú rể ạ. Xin mời. Vâng, kính thưa quý vị, và một món quà rất là ý nghĩa trong ngày vui hạnh phúc của đứa bạn trẻ, được làm rất là công phu, mang là đậm bản sắc của quê hương cũng như dân tộc của cha mẹ dành gửi tặng hai bạn trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Và xin chúc hai bạn đời đời hạnh phúc bên nhau, kể từ ngày hôm nay chung sống với nhau dưới một mái nhà, cùng yêu thương và sẻ chia. Dù gian khó, dù cho khó khăn, thì hai bạn hãy cùng chắc tay lái và vững tay chèo, chắp cánh bay đến những chân trời rộng mở, cùng xây dựng một cuộc sống, một tương lai thật đầm ấm và hạnh phúc. Thay lời tâm chú rể cùng cô dâu cảm ơn cha mẹ cũng như là cô dì chú bác cùng các anh các chị của tâm chú rể đã dành những điều tuyệt vời nhất cho hai bạn trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Vâng, và sau đây xin mời bố mẹ của cô dâu, vâng, xin mời ông bà ngoại của thiên thần nhỏ bé sẽ tiến đến và trao quà cho cô dâu và chú rể trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin trân trọng kính mời, và đại gia đình nghĩ cùng mời một tràng pháo tay thật lớn để chúng ta cùng chúc mừng được không ạ? Vâng, cảm ơn toàn thể những tình cảm mà của cha mẹ cũng như là cô dì chú bác cùng tất cả các anh các chị, bạn bè, đồng chí đồng nghiệp cũng như là thủ trưởng cơ quan đã dành mọi điều kiện tốt đẹp nhất cho tân chú rể và cô dâu trong ngày trăm năm hạnh phúc hôm nay. Một lần nữa xin được cảm ơn rất nhiều. Kính thưa quý vị, và ngày vui hạnh phúc hôm nay, quý vị sum họp trở về đây để cùng chung vui cũng như chúc phúc cho hai bạn cùng hai gia đình chúng tôi. Và ngay sau đây, để đáp lại tấm chân tình của toàn quý vị, đại diện gia đình chúng tôi với lời cảm ơn chân thành nồng nhiệt nhất gửi tới quý vị, xin mời quý vị cùng lắng nghe. Vâng, tôi xin giới thiệu, tôi là em trai họ của bác này. Tôi là em nhung đầu hỏi mừng lầm. Thưa quý ông, quý bà, hai họ, thưa các bạn gần xa, thưa hội hôn, một năm có 12 tháng 4 mùa, xuân hạ thu đông. Trong 4 mùa ấy, người đợi kẻ mong, chờ ngày tháng đẹp kết duyên để cho đôi lứa nên duyên vợ chồng. Thưa quý vị khách quý, thưa hội hôn, vợ chồng bác In kết duyên với nhau sinh được 4 đứa con đều trai. Hai bác Tần Tảo nuôi nay các cháu đã lớn khôn và trưởng thành. Các cháu đều ngoan và hiếu thảo, trong những đứa con ngoan hiếu thảo ấy có cháu Định đã đủ cánh bay cao bay xa để tìm tổ ấm. Thưa hội hôn, thưa đúng như câu tình yêu không biên giới, có cháu Cà Hồng là đứa con ngoan của ông Sơn ở Trường Khương. Hai cháu đến với nhau để kết bạn quá tình bạn rồi đến tình yêu.
tình yêu bắt đầu từ lối bắc, ngày mai bắt đầu từ hôm nay. Hai cháu tâm đầu ý hợp là trai tài gái sắc, thật xứng đôi vừa lửa. Hai cháu đến với nhau tự nguyện, hẹn hò nhau, xây dựng hạnh phúc quyết không xa nhau. Dù đi tận chân trời góc bể, có gì đẹp trên đời hơn thế? Người yêu người sống để yêu nhau. Hai cháu thưa với hai họ, hai gia đình đồng ý cho hai cháu kết hôn, thành vợ thành chồng, chung gối tay kề êm ấm trăm năm. Để vì sao giữ chọn đề thì hai cháu đến với cơ quan chức năng xin đăng ký kết hôn theo luật hôn nhân và gia đình. Mùa xuân đến, mùa xuân đi, rồi mùa xuân lại đến. Hôm nay gia đình bác In chọn ngày lành tháng đẹp tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Và giờ Hoàng Đạo đã đến đây là đại diện nhà trai, đại diện nhà gái và đôi nguyễn ương ra mắt hồi hôn. Chim chàng tháo tay thật lớn, xin hân hoan và cảm ơn các quý ông quý bà vẫn chút thời gian đến chung vui cùng buổi lễ. Cuối cùng mời xin chúc mọi người đầu năm mới an khang thịnh vượng, cầu được ước thấy. Cuối cùng xin mời mọi người nâng chén rượu, uống hết mình, uống thật say, say tỉnh say nhé, để chúc cho vợ chồng chú, vợ chồng cháu Hồng và cháu Định trăm năm hạnh phúc, thương yêu nhau đến đầu bạc răng long. Cuối cùng chúng ta cùng chung một tiếng nói vui vẻ hòa nhã nhưng mà phải trật tự. Xin chân trọng cảm ơn. Vâng, vui vẻ hòa nhã nhau phải trật tự đó. Một tràng vỗ tay rất tình cảm và rất tận tình. Đó là tình cảm của bác đại diện gia đình. Quý lời người cảm ơn chân thành nồng nhiệt nhất gửi tới quý vị trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Vâng, và sau đây xin mời anh bạn sẽ cùng tiến về sân khấu để giúp ban tổ chức tiến đến mời chú rể và cô dâu với những ly rượu trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Để cảm ơn cha mẹ cũng như là được trong thân cùng mẫu chúc phúc hai bạn trong ngày vui hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời. Quán viên ơi họ chúc mừng cho tôi được tiếp đêm mới duyên trầu cao. Ôi ôi quán xa bà con ơi, nhà trai là hàng nhà hai chứ bên gái kém gì đâu. Vâng, và sẽ xin mời hai gia đình chúng ta sẽ cùng cùng ly đúng không ạ? Và xin mời toàn thể quý vị hãy cùng hòa nâng ly thật cao với em hai đại gia đình chúng tôi đúng không ạ? Xin mời quý vị ạ, xin mời. Tôi tin là năm mà này đó cuối luôn cho thằng là sao. Vâng, kính thưa quý vị, một lần nữa xin được cảm ơn toàn thể quý vị đã nồng nhiệt trở về đây chung vui chúc phúc cho hai bạn trong ngày vui hạnh phúc, và xin chúc tình thương gia của hai gia đình từ đây gắn bó keo sơn ân tình như tỷ phúc, và xin chúc chú rể và cô dâu đời đời hạnh phúc bên nhau. Sáng năm cho một tin mừng, con cưng là nó bé trai thật là ok. Vâng, và sau đây xin mời chú rể và cô dâu cùng hai gia đình sẽ cùng tiến đến những bàn tiệc để nhận những lời chúc tốt đẹp nhất trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin chào trân trọng kính mời. Vâng, và sau đây xin mời quý vị chúng ta hãy cùng tự nhiên nâng ly tiệc tiền mừng, và trong ngày vui hạnh phúc trân trọng kính mời toàn thể các ông các bà cùng các bác cô chú anh chị chúng ta cùng nán lại với sân khấu tình yêu để cùng chung vui vòng xòe thân ái cùng lâm vâng chúc mừng hạnh phúc với bạn trẻ trong ngày vui trọng đại hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Thank you.
nhớ mạng rồi. I'm Jamal. I just want to let y'all know that you too, you're not just sexual beings. Doesn't really think he's an ally to the feminist cause?